36.200 ca COVID-19 mới, F0 cộng đồng lên hơn 25.000 trường hợp. Ngày 17 tháng 2, Bộ Y tế cho biết ca mắc mới COVID-19 trong ngày lên 36.200, tăng gần 1.500 ca so với ngày trước đó. Hiện có 12 tỉnh thành vượt 1.000 F0 trong ngày, trong đó Hà Nội cao nhất với 3.893 ca. Tính từ 16 giờ ngày 16 tháng 2 đến 16 giờ ngày 17 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 36.200 ca nhiễm mới, trong đó 10 ca nhập cảnh và 36.190 ca ghi nhận trong nước, tăng 1.467 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố, có 25.345 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước với 3.893 F0 mới trong ngày, tiếp đó là Thái Nguyên 2.478, Quảng Ninh 2.477, Hải Phòng 1.548, Phú Thọ 1.417, Vĩnh Phúc 1.362, Bắc Ninh 1.362, Nghệ An 1.352, Hải Dương 1.350, Nam Định 1.344, Hòa Bình 1.256, Bắc Giang 1.112, Thái Bình 877, Thanh Hóa 861, Lào Cai 820, Sơn La 779, Yên Bái 741, Hưng Yên 709, Đà Nẵng 705, Tuyên Quang 666, Quảng Nam 614, Bình Định 588, Quảng Bình 569, Hà Tĩnh 545, Đắk Lắk 484, Khánh Hòa 484, Thành phố Hồ Chí Minh 483, Quảng Trị 444, Lạng Sơn 425, Phú Yên 381, Lâm Đồng 374, Gia Lai 342, Cao Bằng 285, Quảng Ngãi 265, Bình Phước 264, Thừa Thiên Huế 241, Đắk Nông 225, Hà Nam 219, Lai Châu 213, Điện Biên 195, Bắc Cạn 182, Kon Tum 149, Bà Rịa, Vũng Tàu 133, Cà Mau 123, Hà Giang 112, Bình Thuận 105, Đồng Nai 91, Bình Dương 79, Bến Tre 71, Vĩnh Long 67, Kiên Giang 64, Trà Vinh 59, Bạc Liêu 58, Tây Ninh 37, Đồng Tháp 27, Hậu Giang 19, Long An 13, An Giang 12, Sóc Trăng 12, Ninh Thuận 11, Cần Thơ 11, Tiền Giang 6. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 30.321 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.643.024 ca nhiễm, đứng thứ 34 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 145 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 26.762 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.635.814 ca, trong đó có 2.252.148 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 517.580, Bình Dương 293.356, Hà Nội 183.824, Đồng Nai 100.319, Tây Ninh 88.904. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 200 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại Thành phố Hồ Chí Minh 97, Quảng Nam 27, Hà Nội 14, Khánh Hòa 11, Đà Nẵng 8, Kiên Giang 4, Quảng Ninh 20, Thanh Hóa 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 1, Long An 2, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Bình Dương 2, Lâm Đồng 1, Ninh Bình 1, Hưng Yên 6, Bình Phước 1. Về tình hình điều trị, trong ngày có 5.810 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.254.965 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.017 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.299 ca, thở oxy dòng cao HFNC 331 ca, thở máy không xâm lấn 79 ca, thở máy xâm lấn 292 ca, ECMO 16 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 16 tháng 2 đến 17 giờ 30 phút ngày 17 tháng 2 ghi nhận 90 ca tử vong, trong đó tại Hà Nội 19, Đà Nẵng 8, Thành phố Hồ Chí Minh 4, Nam Định 7 ca trong 2 ngày, Kiên Giang 6, Bình Thuận 5, Bình Phước 3 ca trong 2 ngày, Bà Rịa, Vũng Tàu 2, Bắc Ninh 2, Đồng Nai 2, Đồng Tháp 2, Hải Dương 2, Hải Phòng 2, Khánh Hòa 2, Lạng Sơn 2, Ninh Bình
2. Quảng Nam 2. Quảng Ngãi 2 ca trong 2 ngày, Sóc Trăng 2, Bắc Giang 1, Bến Tre 1, Bình Định 1, Bình Dương 1, Cần Thơ 1, Đà Lạt 1, Đà Nông 1, Hà Nam 1, Hậu Giang 1, Phú Yên 1, Quảng Trị 1, Thái Bình 1, Thái Nguyên 1, Tiền Giang 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 84 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 39.278 ca, chiếm tỷ lệ 1,5% so với tổng số ca nhiễm, xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 649, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 16 tháng 2 có 2.738.773 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 189.761.776 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 79.879.844 liều, tiêm mũi 2 là 75.740.234 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là 34.141.698 liều.